Chào mừng quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế trên kênh FDNC với những tin tức nổi bật sau đây. Chiến đấu cơ Đài Loan xuất kích, ngăn chặn phi đội gồm 27 máy bay quân sự Trung Quốc hung hổ dàn bắt quái trận trên vùng trời hòn đảo. Trước Trung Quốc hung hăng, Mỹ và đồng minh Nhật Bản sắp tổ chức đối thoại an ninh 2+2 để cảnh giác Trung Quốc. Dự báo gây sốc, giữa lúc Washington và các đồng minh siết vòng vây kiềm tỏa Bắc Kinh, chuyên gia cảnh báo liên minh của Mỹ thực chất đang suy tàn, Hoa Kỳ sẽ mất dạng khỏi cuộc đua quyền lực vào 2 thập kỷ tới. Thiên hạ thuộc về Nga-Trung. Hãy theo dõi các phân tích chuyên sâu của chuyên gia để tìm hiểu tại sao là như vậy. Hiện xung đột Đông Tây vẫn chưa hạ nhiệt, Mỹ-Nga vẫn đang đối đầu gay gắt. Washington vừa thẳng tay trục xuất 27 nhà ngoại giao Moscow, gương vỡ khó lành. Ngoài ra, Nga còn liên thủ với đồng minh Belarus, so găng với liên minh của Mỹ và châu Âu, NATO. Hungary ngao ngán không muốn bị kẹp giữa Nga và NATO trong xung đột Đông Tây. Liên quan đến cuộc chiến chống lại đại dịch, WHO muốn có hiệp ước đầu tiên về đại dịch sau 73 năm, các siêu cường sẽ phản đối. Thụy Sĩ tổ chức trưng cầu dân Ý về ứng phó dịch Covid-19. Du hành ngược thời gian về thời tiền sử với triển lãm ánh sáng tại Paris. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Hôm 28 tháng 11, Cơ quan phòng vệ Đài Loan MND cho biết vùng trời hòn đảo lại trở nên náo loạn khi Trung Quốc huy động tới 27 chiến cơ xông thẳng vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ. Phía Đài Bắc cho biết, việc tăng đô lần này diễn ra sau khi Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình hội đàm với các tướng lĩnh hàng đầu của Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA. Trong đợt xâm nhập quy mô lớn lần này, 18 tiêm kích cùng 5 máy bay ném bom hạt nhân được ví như đồ chơi khủng của Trung Quốc đã dàn bắt quái trận uy hiếp không phận Đài Loan. Đáng chú ý là sự xuất hiện của một máy bay tiếp nhiên liệu trên không Y-20. Theo MND, các máy bay ném bom và 6 trong số tiêm kích đã lượn quanh khu vực phía nam của Đài Loan, sau đó đi qua kênh Ba Sĩ, nơi ngăn cách hòn đảo với Philippines và tiến ra Thái Bình Dương trước khi quay trở lại Trung Quốc. Máy bay tiếp nhiên liệu trên không Y-20 đã tháp tùng dàn máy bay quân sự này. Giới quan sát cho rằng đây có thể là cách Bắc Kinh chứng minh khả năng tiếp nhiên liệu tầm xa cho các máy bay chiến đấu. Đây vốn là gót chân A-sin mà quân đội nước này đang ra sức cải thiện. Trước màn thử lửa đầy sát khí của ông lớn bên kia eo biển, không quân Đài Loan đã lập tức điều chiến cơ, xuất kích cảnh báo và triển khai hệ thống tên lửa phòng không theo dõi phi đội của Trung Quốc. Mặc dù Đài Bắc đã 5 lần 7 lượt lên án các hành vi xâm nhập không phận, nhưng Bắc Kinh vẫn làm ngơ và cho rằng Trung Quốc chỉ đang tập trận để bảo vệ chủ quyền đất nước. Được biết, trước thời điểm xảy ra đợt xuất kích này, ông Tập đã tổ chức cuộc họp kéo dài 3 ngày, kết thúc vào hôm 28 tháng 11 với các quan chức cấp cao của Trung Quốc để thảo luận đề ra các biện pháp tăng cường hơn nữa sức mạnh của các lực lượng vũ trang thông qua việc đào tạo nhân tài. Dù nhà lãnh đạo chính quyền Bắc Kinh không đề cập trực tiếp Đài Loan, nhưng ông đã nhấn mạnh sự cần thiết phải hiện đại hóa quân đội để có thể giành chiến thắng trong các cuộc chiến. Theo hãng thông tấn Tân Hoa Xã, Chủ tịch Tập đã nói rằng cần phải nỗ lực rất nhiều để tăng cường trình độ khoa học công nghệ và nâng cao khả năng chiến thắng trong các cuộc chiến tranh hiện đại. Ông yêu cầu quân đội Trung Quốc luyện binh thật máu lửa, tăng cường rèn luyện thực tế, cán bộ chiến sĩ phải trải qua mưa gió, sở hữu cơ thể cường tráng để sẵn sàng chiến đấu. Đã chiến là phải thắng. Trước sự bành trướng về quân sự của Trung Quốc, Nhật Bản và Mỹ đang thúc đẩy tổ chức đối thoại an ninh 2+2 giữa Bộ trưởng Ngoại giao và Quốc phòng hai nước vào tháng 1 năm sau, nhằm củng cố mối quan hệ đồng minh ứng phó với một Bắc Kinh ngày một quyết đoán. Theo chính phủ Nhật cho biết, hôm 28 tháng 11, họ đang lên kế hoạch để Ngoại trưởng Yoshimasa Hayashi và Bộ trưởng Quốc phòng Nobio Kishi đến Mỹ cho cuộc họp 2+2 với Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken và người đứng đầu Lầu Năm Góc Lloyd Austin. Tokyo và Washington dự kiến sẽ thống nhất tiếp tục làm việc chặt chẽ, hướng tới các vấn đề nổi cộm như phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên và duy trì hòa bình ổn định ở eo biển Đài Loan. Cuộc gặp trực tiếp được xúc tiến sau khi Tokyo quyết định vào tháng 12 sẽ kề vai sát cánh, gánh vác khoản chi phí cho binh lính Mỹ đồn trú ở Nhật Bản từ năm 2022. Thể theo yêu cầu từ Washington, các bộ trưởng dự kiến sẽ ký thỏa thuận về chia sẻ chi phí này. Lần gần đây nhất, Mỹ-Nhật tổ chức họp an ninh 2+2 là ở Tokyo vào tháng 3. Vòng đối thoại an ninh sắp tới chứng kiến sự tham gia đầu tiên từ các quan chức trong nội các mới của Thủ tướng Fumio Kishida. Mỹ-Nhật cũng đang sắp xếp một hội nghị thượng đỉnh, nhưng ngày giờ vẫn chưa rõ.
ngân sách quốc phòng hàng năm của Nhật Bản đang tăng lên nhanh chóng nhằm ứng phó với chương trình tên lửa và hạt nhân của Triều Tiên, cũng như sự trỗi dậy mạnh mẽ của Trung Quốc. Bộ Quốc phòng Nhật đã yêu cầu gói ngân sách lên tới 5,47 ngàn tỷ yên, tương đương 48 tỷ đô la Mỹ cho năm tài khoá 2022, bắt đầu từ tháng 4. Chính quyền ông Kishida dự kiến sẽ thông qua dự thảo ngân sách vào tháng 12. Hôm 28 tháng 11, truyền thông các nước ASEAN đồng loạt dẫn nguồn tin cho biết Hoa Kỳ đang lên kế hoạch tổ chức hội nghị thượng đỉnh với các quốc gia Đông Nam Á tại Washington, dự kiến vào tháng 1 năm 2022. Hội nghị lần này sẽ là cuộc gặp cấp cao đầu tiên giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và các nhà lãnh đạo ASEAN kể từ khi ông nhậm chức vào đầu năm 2021, trong bối cảnh ASEAN đang là sân đấu tranh chấp giữa Mỹ và Trung Quốc. Nếu ví ASEAN là kênh châu thời Tam Quốc, thì bên nào giành được quyền ảnh hưởng ở khu vực này sẽ gần như làm chủ khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Các nguồn tin cho biết, hội nghị lần này dự kiến sẽ được tổ chức vào trung tuần tháng 1 năm 2022. Tuy nhiên, thời điểm cụ thể vẫn đang được các bên thảo luận. Trước thời điểm diễn ra hội nghị, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken dự kiến sẽ có các chuyến thăm đến một số các quốc gia trong khu vực, bao gồm Indonesia và Thái Lan vào tháng 12 tới. Điểm đáng chú ý của hội nghị lần này là sự vắng mặt của Myanmar, vì nước này đang phải hứng chịu sự trừng phạt của Mỹ, ASEAN và cộng đồng quốc tế do các cuộc đảo chính của quân đội lật đổ chính quyền dân cử hồi tháng 3 vừa qua. Khác với người tiền nhiệm Donald Trump, Tổng thống Joe Biden đã tăng cường thi hành chính sách hướng đông, trong đó củng cố quan hệ đối tác chiến lược và sự hiện diện ở các điểm nóng Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương nhằm siết chiếc vòng kim cô vào một Trung Quốc đang ngày một lớn mạnh. Với vị trí là ngã ba thiên hạ, Đông Nam Á án ngữ hai trong số những tuyến đường hàng hải huyết mạch của nền kinh tế toàn cầu là Biển Đông và eo biển Malacca. Do đó, việc tăng cường quan hệ với ASEAN là quan trọng sống còn của cả Mỹ và Trung Quốc. Vào ngày 22 tháng 11 vừa qua, Trung Quốc và ASEAN đã nhất trí nâng cấp quan hệ lên thành quan hệ đối tác chiến lược toàn diện. Tuy nhiên, có vẻ như Trung Quốc đã chậm một bước so với Mỹ khi Washington cam kết sẽ cung cấp 102 triệu đô la Mỹ cho các quốc gia thành viên ASEAN để khắc phục những hậu quả do Covid-19 gây ra và chống biến đổi khí hậu. Ông Frederick Canby, chủ tịch đồng thời là tổng giám đốc điều hành của Hội đồng Đại Tây Dương có trụ sở tại Washington mới đây đã có bài viết đánh giá về quan hệ giữa Hoa Kỳ với các đồng minh, cũng như vạch ra bức tranh quyền lực trên thế giới sau 2 thập kỷ tới. Cụ thể, ông viết, Ngoại trưởng Ấn Độ Subramaniam Jaishankar nói với tôi rằng Mỹ đang ở trong tình trạng thu hẹp chiến lược. Theo tôi, nói chính xác hơn là Mỹ đang bước vào thời kỳ tự cô lập, khi tầm ảnh hưởng không còn như trước đây. Ông phân tích, trên thực tế, Hoa Kỳ được thành lập dựa trên chủ nghĩa biệt lập và chỉ sau Thế chiến II, nước này mới thực sự trở nên đủ mạnh để thống trị trật tự quốc tế thời hậu chiến. Giờ đây, khi thế giới bước vào kỷ nguyên mới, Mỹ khó có thể duy trì vị thế thống trị như một cường quốc đơn cực. Mỹ đang ở trong tình trạng thu hẹp chiến lược nhưng sẽ không từ bỏ hoàn toàn liên minh. Vị chuyên gia cho rằng Washington sẽ sử dụng những mối quan hệ này như một công cụ để khuếch trương sức ảnh hưởng còn sót lại của mình. Đáng lưu ý, vị chuyên gia phân tích rằng sự trỗi dậy của chủ nghĩa biệt lập đã dẫn đến việc hệ thống đồng minh của Hoa Kỳ bị mất giá. Thời gian qua, chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden đã cố gắng cứu vãn quan hệ giữa nước này với các đồng minh và giữa những đồng minh với nhau, nhưng thành quả đạt được vẫn còn khá mơ hồ. Ông Canby phân tích rằng sự thất bại trong cuộc chiến chống chủ nghĩa cực đoan của Hoa Kỳ bắt đầu vào năm 2001 đã dạy cho đất nước này một bài học lớn, đó là khi sức mạnh của Mỹ suy giảm, khả năng can thiệp của họ vào công việc của các nước khác trở nên hạn chế hơn. Ông dự đoán trong thời gian tới, Mỹ sẽ tiếp tục tham gia vào cuộc cạnh tranh toàn cầu, nhưng ở tâm thế tập trung bảo vệ lợi ích của chính mình. Theo lời ông Canby, với sự suy yếu đáng kể, Mỹ không thể làm cho hệ thống liên minh trở nên thịnh vượng như trước đây. Và việc thành lập các liên minh mới cũng không hề dễ dàng. Ông cho rằng bộ tứ kim cương Quad hay hiệp ước an ninh ba bên AUKUS thực chất chỉ là tính toán mang lại lợi ích trước mắt cho Hoa Kỳ, chẳng hạn như bắn vũ khí. Vì chuyên gia cho rằng AUKUS chỉ là một thỏa thuận vũ khí được đóng gói như một chiến lược để Mỹ thể hiện hình ảnh có trách nhiệm với các quốc gia khác. Ông Canby nhấn mạnh, dù Mỹ có thể hiện đến đâu thì các đồng minh của họ ở châu Âu đều đã nhận ra rằng không thể trao chìa khóa quốc phòng cho Mỹ vì lo ngại một lúc nào đó họ sẽ bị Washington trở mặt. Ông viện dẫn trường hợp AUKUS, dù Pháp là đồng minh thân cận của Mỹ, nhưng Mỹ đã không ngần ngại đâm sau lưng Pháp, gây tổn hại đến lợi ích kinh tế của nước này. Vị chuyên gia đánh giá, hệ thống liên minh của Hoa Kỳ chắc chắn đang trong quá trình suy thoái, dù đang diễn biến chậm.
đây cũng sẽ là một quá trình tái chuyển đổi quyền lực quốc tế. Ông Kirby dự đoán các liên minh của Mỹ sẽ tăng rã trong 2 thập kỷ tới. Các nước như Trung Quốc và Nga sẽ đóng vai trò quan trọng hơn trong việc duy trì hòa bình thế giới. Về phần châu Âu, các nước sẽ nỗ lực hơn nữa để hiện thực hóa quyền tự chủ chiến lược của mình. Mô hình người châu Âu điều hành châu Âu sẽ trở thành định hướng phát triển của lục địa già, ông nói. Gạt bỏ vai trò của Mỹ, vì chuyên gia tin rằng Trung Quốc và Nga với tư cách là một khối và cả châu Âu nói chung sẽ đóng một vai trò lớn hơn trong tương lai. Chưa nói đến chuyện 2 thập kỷ tới, hiện tại Mỹ và Nga liên tục cơm không lành, canh chẳng ngọt. Hôm 28 tháng 11, Đại sứ quán Nga tại Mỹ cho biết Washington đã ban hành lệnh trục xuất 27 nhà ngoại giao Nga và gia đình của họ. Điều đó có nghĩa là những người này sẽ trở thành người không được chào đón và sẽ phải rời đi trong khoảng thời gian nhất định. Trường hợp này là trước ngày 30 tháng 1 năm 2022. Trong buổi phỏng vấn trực tuyến trên nền tảng YouTube, Đại sứ Nga tại Mỹ Anatoly Antonov cho biết các nhà ngoại giao của chúng tôi đã bị trục xuất. Một nhóm lớn các đồng chí của tôi sẽ phải rời khỏi lãnh thổ Hoa Kỳ vào ngày 30 tháng 1 tới. Chúng tôi thật sự đối mặt với tình trạng thiếu nhân sự nghiêm trọng. Đây không phải là lần đầu tiên Washington trục xuất hàng loạt các nhà ngoại giao Moscow khi vào năm 2016, cựu Tổng thống Barack Obama đã ký lệnh trục xuất hơn 100 nhà ngoại giao Nga cùng gia đình trong vòng 72 giờ, do Mỹ cáo buộc Nga đã trắng trợn xâm chiếm Ukraine. Kể từ đó đến nay, quan hệ giữa hai nước luôn trong tình trạng căng thẳng. Tháng trước, chính quyền của ông Joe Biden cho biết nhân sự của phái bộ Hoa Kỳ tại Nga đã giảm còn 120 người so với 1.200 vào năm 2017, sau một loạt các lệnh trục xuất từ chối gia hạn thị thực ngoại giao từ phía Moscow. Để đáp trả hành động này của Nga, Đại sứ quán Mỹ tại Moscow đã đình chỉ vô thời hạn việc cấp thị thực ngoại giao cho phía Nga, đồng thời thêm Nga vào danh sách đen về thị thực. Điều này có nghĩa là công dân Nga sẽ được xem là công dân không quốc tịch và chỉ có thể xin thị thực nhập cư Mỹ tại một nước khác ngoài Nga. Trong khi đó, Nga cũng đang liên thủ với đồng minh Belarus đối đầu với Mỹ và các nước châu Âu. Hôm 28 tháng 11, Tổng thống Litva Gitanas Nausėda cho biết Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO cần điều chỉnh lập trường của mình đối với Belarus, bởi theo ông, quân đội nước này đang gắn kết chặt chẽ hơn với lực lượng vũ trang Nga. Trong cuộc họp báo với Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen tại Vilnius, ông Nausėda bày tỏ lo ngại trước sự gắn kết quân sự toàn diện của Belarus với Nga và cho rằng đây là mối đe dọa hữu hình với cả châu Âu. Ông nói điều này mang lại những thách thức mới cho NATO, và NATO cần điều chỉnh các kế hoạch, chiến lược và chiến thuật của mình để sẵn sàng ứng phó. Nhà lãnh đạo cũng cho biết Belarus sẽ tiếp tục thử thách tinh thần đoàn kết của phương Tây trong bối cảnh khủng hoảng di cư tiếp tục căng thẳng tại biên giới Ba Lan. Các tổ chức nhân đạo cho biết ít nhất 13 người di cư đã thiệt mạng tại biên giới Ba Lan sau khi vượt biên từ Belarus. Theo Reuters, các ngoại trưởng NATO sẽ họp tại Latvia vào hôm nay 30 tháng 11, dự kiến thảo luận cách đối phó các mối đe dọa từ Nga cũng như củng cố biên giới của liên minh quân sự này. Ngoại trưởng Hungary Peter Szijjártó mới đây nói với đài truyền hình Nga, không có quốc gia phương Tây nào muốn xảy ra đối đầu trực diện giữa Moscow và NATO. Cụ thể, ông Szijjártó cho biết, theo quan điểm của tôi, ngay cả ở phần phía Tây của châu Âu cũng không ai muốn nhìn thấy xung đột nổ ra. Ngoại trưởng Hungary nhấn mạnh, với tư cách một thành viên của NATO, Budapest sẽ nỗ lực đáp ứng nhiều điều khoản, nhưng ngoài ra Hungary vẫn luôn nỗ lực hết sức để ngăn cản xung đột tiềm tàng giữa NATO và Nga. Người dân chúng tôi sống ở Trung Âu, chúng tôi hiểu thế nào là căng thẳng giữa phương Tây và phía Đông, trích lời người đứng đầu ngành ngoại giao Hungary khẳng định. Chuyển sang tin tức liên quan đến dịch bệnh, Tổ chức Y tế Thế giới WHO và Liên minh châu Âu EU suốt nhiều tháng qua đã thúc đẩy thành lập hiệp ước đại dịch với Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus nhắc lại đề xuất này hồi tuần trước. Nhưng đến hôm nay, 29 tháng 11, bộ phận quyết sách của WHO mới bắt đầu phiên họp thứ hai. Ông Tedros phát biểu, sự hỗn loạn của đại dịch này chỉ càng nhấn mạnh lý do vì sao thế giới cần một thỏa thuận vững chắc toàn cầu để thiết lập quy tắc chuẩn bị và ứng phó với đại dịch. Thế giới đã có nhiều hiệp ước để xử lý các mối đe dọa khác, vì vậy chắc chắn các quốc gia cũng có thể đồng ý một hiệp ước để chống lại hiểm họa đại dịch. Nếu các nước đồng ý ban hành hiệp ước này, thì đây sẽ là dấu mốc lịch sử của WHO trong 73 năm tồn tại đến nay. Cuộc gặp diễn ra ở cả hình thức trực tuyến và trực tiếp tại Geneva, được tổ chức sau gần 2 năm Covid-19 bùng phát từ Trung Quốc và vẫn gây khủng hoảng triền miên. Ca nhiễm tăng mạnh ở khắp nơi, phân bổ vaccine không đồng đều, biến chủng mới liên tục xuất hiện, tất cả đã làm tăng hy vọng nhân loại sớm thoát khỏi đại dịch.
Nhiều chuyên gia trong những tháng qua đã đổ lỗi việc đại dịch kéo dài là do lỗ hổng trong hệ thống y tế thế giới. Dưới các điều luật chỉnh sửa bổ sung lần gần nhất trong năm 2005, thì gần như không có cách nào để đảm bảo cung cấp vaccine công bằng trên toàn cầu, và cũng không có cơ chế để buộc các nước phải chuẩn bị, báo cáo và phản ứng đúng mực về tình trạng khẩn cấp y tế. Mặc dù Liên minh châu Âu thúc đẩy thành lập hiệp ước về đại dịch, nhưng giới phân tích cho rằng nhiều khả năng Mỹ, Nga, Trung Quốc và một vài nước khác sẽ không vui vẻ ủng hộ, vì thỏa thuận có thể sẽ giao nhiều quyền lực hơn cho cơ quan quyết sách của WHO, đe dọa đến tính linh hoạt trong hành động và tính toán của các cường quốc. Trước mối hiểm họa cận kề của biến thể COVID-19, Thụy Sĩ đã tổ chức một cuộc trưng cầu dân ý vào hôm 28 tháng 11 để mở đường cho việc tiếp tục thực thi các biện pháp ngăn chặn làn sóng gia tăng của các trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2. Kết quả của thăm dò cho thấy cử tri Thụy Sĩ hầu như tỏ ra ủng hộ kế hoạch ứng phó với đại dịch của chính phủ. Hơn 60% số phiếu bầu ủng hộ luật được thông qua trong năm nay, trong đó bao gồm việc cung cấp hỗ trợ tài chính cho những người bị ảnh hưởng bởi cuộc khủng hoảng COVID-19, yêu cầu giấy chứng nhận tiêm chủng COVID-19, phục hồi hoặc xét nghiệm trước khi vào quán bar, nhà hàng và các sự kiện. Trước đó, các lệnh hạn chế đã vấp phải sự phản đối của người dân. Do đó, chính phủ Thụy Sĩ phải tổ chức một cuộc trưng cầu dân ý bắt buộc theo hệ thống dân chủ trực tiếp của nước này, mặc dù số ca nhiễm đang tăng ở mức đáng báo động. Hôm 26 tháng 11 và 27 tháng 11, Thụy Sĩ đã ban hành các hạn chế đi lại mới để ngăn chặn sự lây lan của biến thể Omicron, cơn ác mộng của toàn cầu. Trong hai cuộc bỏ phiếu trưng cầu dân ý, các bản thống kê sớm cho thấy gần 60% người dân tán thành đề xuất hỗ trợ y tế của Liên đoàn Lao động. Hơn 68% cử tri bác bỏ đề xuất chọn thẩm phán liên bang bằng cách rút thăm từ một nhóm các ứng cử viên do các chuyên gia đề xuất. Để các cuộc trưng cầu dân ý được thông qua, họ phải giành được đa số phiếu bầu trên toàn quốc, đồng thời giành được sự ủng hộ ở đa số các bang hoặc khu vực. Kết thúc bản tin hôm nay, hãy cùng ngắm nhìn những chiếc đèn lồng khổng lồ tại Jardin des Plantes ở Paris. Những chú khủng long và các sinh vật biển đã tuyệt chủng từ lâu, giờ đã sống lại tại cuộc triển lãm Giáng sinh dự kiến mở cửa hôm nay ngày 29 tháng 11. Triển lãm mang tên Sự tiến hóa trên con đường ánh sáng là một chuyến du hành trở về thời tiền sử, cách đây 600 triệu năm. Hơn 100 tác phẩm nghệ thuật mô tả các loài động vật, thực vật được trưng bày khắp công viên, bao gồm cả loài khủng long mặt ba sừng và khủng long thằn lằn sấm. Chúng tôi muốn nói về đa dạng sinh học trong thời tiền sử, với một chuyến du hành ngược thời gian, từ 600 triệu năm đến thời điểm hiện tại. Hãy nhớ rằng đa dạng sinh học ngày nay chỉ chiếm 2% trong tổng số các loài từng tồn tại, giám đốc triển lãm Michael Sandström cho biết. Ngoài các loài động vật lớn, các tác phẩm ảnh nghệ thuật còn đại diện cho côn trùng, động vật có xương sống và các sinh vật khác đi lang thang trên trái đất qua các thời kỳ đồ đá cũ, kỷ Jura và kỷ phấn trắng. Hình ảnh người đàn ông vào thời kỳ đồ đá cũng được trưng bày nơi đây. Theo Reuters, dự kiến triển lãm sẽ kéo dài đến hết cuối tháng 1 năm 2022. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin sau.